chào tất cả mọi người. Hôm nay em lên thanh lý cho các bác một con máy hàn mic V2000 của nhà Wellcome. Và máy thì sử dụng điện áp 220V và sử dụng dây 5 cân. Và đi kèm với máy thì gồm một mỏ hàn. Và các bác có thể nhìn thấy đây, máy thì còn khá là đẹp. Và em cam kết với các bác vào bên trong máy thì chưa sửa chữa gì. Và bây giờ em sẽ hàn thử cho các bác xem. Máy hàn quá ngon luôn các bạn. Và bây giờ em thanh lý cho các bác giá chỉ 3 triệu mà thôi, chỉ 2 triệu thôi ạ. Và giá chỉ ngang với một con máy hàn que. Và bác nào thấy con máy này phù hợp thì hãy nhanh tay nhắn tin trực tiếp với em để sở hữu em nó. Và bác nào chưa thể sở hữu được em nó thì hãy follow em. Khi nào em có những con máy thanh lý thì em sẽ lên cho các bác ạ.